Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, kết thúc quý 3 năm 2025, kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt 2,7 tỷ đô la, tăng 10% so với cùng kỳ năm trước, nhưng thấp hơn so với hai quý đầu năm. Lũy kế 9 tháng đầu năm, xuất khẩu đạt 8,36 tỷ đô la, tăng 16%, cho thấy ngành vẫn duy trì được đà tăng trưởng tích cực dù chịu nhiều sức ép. Sự sụt giảm nhẹ trong quý 3 phản ánh tác động rõ rệt của chính sách thuế đối ứng 20% của Hoa Kỳ bắt đầu áp dụng từ tháng 8, khiến cho nhiều doanh nghiệp phải điều chỉnh về kế hoạch kinh doanh cũng như là phải tìm chuyển hướng sang các thị trường khác. Trong cơ cấu sản phẩm, tôm tiếp tục là mặt hàng chủ lực với kim ngạch xuất khẩu 3,4 tỷ đô la, tăng 22%, mức cao nhất trong 3 năm qua. Cá tra đạt 1,6 tỷ đô la, tăng 9%, giữ vị trí thứ hai nhờ phục hồi tại các thị trường CPTPP và Trung Đông. Mực bạch tuộc, nhuyễn thể có vỏ và cua ghẹ đều ghi nhận tăng trưởng hai con số, trong khi xuất khẩu cá ngừ giảm nhẹ do thiếu nguyên liệu và do xung đột tại Trung Đông làm ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng. Theo thị trường, Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục là khu vực nhập khẩu lớn nhất đối với lại thủy sản của Việt Nam với 1,8 tỷ đô la, tăng 34%, trong khi Hoa Kỳ đạt 1,4 tỷ đô la, tăng 8,4%, nhưng bắt đầu giảm tốc trong quý 3. Xuất khẩu sang Nhật Bản đạt 1,3 tỷ đô la, tăng 17%, sang EU đạt 884 triệu đô la, tăng 13%, trong khi sang Hàn Quốc, ASEAN và Trung Đông duy trì mức tăng hai con số. Đáng chú ý, CPTPP tiếp tục là khu vực tăng trưởng ấn tượng, tăng 25%, cho thấy hiệu quả của việc tận dụng các hiệp định thương mại tự do trong việc đa dạng hóa thị trường. Tuy nhiên, bức tranh xuất khẩu quý 3 cũng bộc lộ nhiều thách thức. Thuế đối ứng mới từ Mỹ cùng với lại các quy định liên quan đến luật bảo vệ động vật biển có vú MMPA của Hoa Kỳ đang trở thành một cái thách thức lớn nhất cho hoạt động xuất khẩu trong quý 4 và năm 2026. Đồng thời, thẻ vàng IUU của EU vẫn chưa được gỡ bỏ, khiến cho nhóm hàng hải sản khai thác tiếp tục gặp khó khăn trong việc tiếp cận các thị trường cao cấp. Bên cạnh đó, biến động tỷ giá, chi phí logistics tăng trở lại và sự cạnh tranh từ các đối thủ như là Ấn Độ, Ecuador, Indonesia đang tạo sức ép lớn lên lợi nhuận của doanh nghiệp Việt Nam. Dù vậy, trong khó khăn vẫn tồn tại nhiều cơ hội. Chiến lược EU đã có động thái nới lỏng một số rào cản kỹ thuật với thủy sản nuôi trồng thủy sản Việt Nam, mở ra dư địa tăng trưởng mạnh cho tôm và cá tra. CPTPP mở rộng với sự gia nhập của Anh, giúp cho đa dạng hóa kênh thương mại và tạo thêm cơ hội cho sản phẩm chế biến cao cấp của Việt Nam. Thị trường Trung Quốc vẫn duy trì nhu cầu lớn đối với lại sản phẩm tươi sống và cao cấp, phục vụ cho phân khúc HoReCa, đặc biệt là trong các tháng cuối năm. Dự báo quý 4 năm 2025, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sẽ chững lại, đạt khoảng 2,19 tỷ đô la, giảm hơn 22% so với cùng kỳ, do tác động của thuế đối ứng 20% và nguy cơ áp thuế chống bán phá giá cao đối với lại tôm nhập khẩu vào Mỹ. Tôm và cá tra là hai mặt hàng chủ lực dự kiến sẽ bị giảm tốc, trong khi cá ngừ, mực bạch tuộc sẽ giảm sâu do tác động của thẻ vàng IUU và lo ngại của quy định MMPA có hiệu lực từ đầu năm 2026. Ngược lại, EU và Trung Quốc vẫn duy trì nhu cầu ổn định là điểm tựa chính giúp kim ngạch năm 2025 ước đạt 10,5 tỷ đô la, tăng khoảng 5% so với năm 2024. Tình hình xuất khẩu quý 1 năm 2026 được dự báo tiếp tục giảm do tác động từ thuế MMPA. Từ quý 2 năm 2026 trở đi, tốc độ phục hồi sẽ phụ thuộc vào khả năng Việt Nam tháo gỡ các cái rào cản MMPA, IUU về thuế cùng với việc đa dạng hóa thị trường và nâng tỷ trọng hàng chế biến giá trị cao. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.